Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay ngày 16 tháng 9 âm lịch năm Giáp Thìn, tức ngày 17 tháng 10 năm 2021, thì Viện Phúc Sơn chùa Đức Giang tổ chức lễ cúng đèn Tịch Tháng do Đại đức Phúc Trung điều hành, với sự phát tâm trong sạch của gia đình thí chủ Kim Việt Vũ và Tây Quỳnh, để cầu an cho thân bằng quý thuộc. Còn hiện tại cầu siêu với thân bằng quý thuộc đã có nhà, để cho buổi lễ thêm phần phúc báo. Chúng tôi có cái pháp tặng 3 phút góp phần công đức để lễ hôm nay. Trước khi vào đề lời pháp, xin thành tâm làm lễ đảm bảo tất đắc. Nam mô Bổn để đổi sinh thành ốc Phật bảo pháp bảo Tam bảo, mong nhờ qua được Tam bảo gia hộ chư đại thanh niên đại chư Phật tử, nhất là gia đình thí chủ hôm nay năm điều phước báo, sống lâu sống tốt, an vui sức khỏe và có trí huệ sáng suốt tinh tấn tu hành, cuối cùng là tận hưởng thành tựu chánh kiến, chứng ngộ niết bàn, đồng nhau cả hải. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thưa quý vị, đề tài của bài pháp tối hôm nay là giảng kinh thơ pháp cú. Tiếp theo là giảng kinh thơ pháp cú. Tiếp theo đây tại hiện đường đọc cô đọc, chúng tôi đã giảng được 4 câu. Hôm nay thì tiếp tục câu thứ 5. Nếu ai lấy quán hồn quan quan thông báo thiên thu hàng sầu, từ tâm định lực nghiệm hầu, lấy ân báo quán còn đâu quán thù. Với hận vì hận thù, đời này không thể có. Không hận vì hận thù là định lực ngàn thu. Câu kinh này dạy chúng ta rằng nếu lấy tâm sân để mình diệt tâm sân thì không bao giờ xảy ra. Không thể dùng tâm sân để mà diệt tâm sân, vì lửa than đi lắm đây ơi, hận sân cũng chảy đốt người đốt ta. Mà tâm sân là lửa, cho nên lấy lửa mà dập tắt lửa là chuyện đó ảo tưởng, là không tưởng, không thể xảy ra. Do đó kinh Pháp Cú số 5 Đức Phật dạy với hận vì hận thù, đời này không thể có. Không hận vì hận thù là định lực ngàn thu. Nếu ai lấy quán báo thù, quan quan tư báo thiên thu hành sầu, từ tâm định lực nghiệp hầu, lấy ân báo quán còn đâu quán thù. Dùng tâm từ mới diệt tâm sân. Nếu dùng tâm sân
dùng tâm từ để diệt tâm sân thì mới có thể làm được. Do đó người giả thiện sinh, người Phật tử, các thanh niên phải thường xuyên niệm tâm, tâm Nupasi niệm tâm, hay là quán tâm, hay là nhìn tâm, hay là quan sát tâm, hay là theo dõi tâm, để xem cái tâm mình là tâm từ hay tâm sân. Nếu là tâm sân nhìn nó thì tâm sân biến mất. Nếu là tâm từ chúng ta nhìn nó thì tâm từ phát triển thêm. Do đó thì giải pháp cho vấn đề hận thù gì hận thù đời này không thể có, thì những người tu hành chúng ta phải luôn luôn nhìn tâm của mình. Khi nhìn được cái tâm của mình, tức là chúng ta mới trừ diệt được cái tâm sân. Bởi vì khi nhìn được cái tâm sân thì chúng ta dùng tới chánh niệm. Chánh niệm thì cái gì? Chánh niệm thì trong chánh niệm có tâm từ. Trong niệm có tâm từ. Người nào không có chánh niệm đừng có học mà nó tu có tâm từ. Vì chánh niệm có thì tâm từ có. Tâm từ có, chánh niệm có. Rồi tâm từ thì nó khó tu. Vì cái người tu tâm từ là sanh lên làm hãm thiên. Hãm thiên ở Đức Phật á, Ngài có tâm từ. Phải là Phật á, thì mới có tâm từ. Phải là Phạm Thiên á, thì nó mới có tâm từ. Và thấp nhất là phải cha mẹ thì nó có tâm từ của con cái. Mình không phải cha mẹ họ khó mà xây dựng cái tâm từ. Mình không phải Phạm Thiên cho nên tâm từ là mình có. Mình cũng không phải Phật cái tâm từ của con. Nếu lấy tâm từ để tu vô cùng khó khăn, nhưng nếu như mình lấy tâm chánh niệm để mình tu thì dễ. Và khi có tâm chánh niệm thì an vô sát, tức là vô sân hay tâm từ nó xuất hiện. Do đó cái mấu chốt của vấn đề ở đây, cái giải pháp ở đây, cái chìa khóa ở đây là phải chánh niệm. Như hồi nãy khi một thầy có mấy phút rồi, 10 phút im lặng, thánh thiện, chánh niệm, thánh thiện, chú ý quan sát theo dõi. Tự nhiên mình có chánh niệm, và chánh niệm là có tâm từ. Hay nói cách khác, chánh niệm là có tâm vô sân. Chánh niệm có thì vô sân có. Bởi vì kinh niệm tàm quý vô tham vô sân thành xả vân vân, có 19 cái tâm sở này, 19 cả cái tâm lý này. Khi cái này có thì cái kia có, cả 19 cái này cùng sanh lên trong tâm. Giống như quý vị mua sữa đánh xua về pha với nước thì trong sữa đánh xua nó có nhiều chất bổ, nhiều thành phần bổ dưỡng trong đó, cộng với nước, cộng với cái ly thì chúng ta có một ly sữa đánh xua. Để chúng tôi ví dụ
là chánh niệm, vô tham, vô sân, vân vân, thì nó cùng sanh lên với nhau. Trên chánh niệm có thì vô tham có, vô sân có, mà vô sân là tâm từ. Vô sân là tâm từ. Trong bản kinh gọi là với hận vị hận thù, đời này không thể có không hận vị hận thù, là định lực đẹp tu. Có nhiều chỗ dịch sai, nghĩa là từ quý vị hận thù, vì cũng chính xác gì pháp không hận cái tội không sân, thì mới hiện tượng cái sân hận không sân thì sân hận. Vì trong cái thi pháp này là á đô sát, tức là không sân, không sân hận thì mới diệt được cái sân hận. Mà muốn không sân hận thì chúng ta phải có chánh niệm. Mà nói là cái người chánh niệm không sân hận, người chánh niệm là người không sân hận. Người không chánh niệm thì có sân hận, có tham lam. Mà không sân hận cũng có nghĩa là có tâm từ, cũng có nghĩa là có sự nhẫn nại. Cho nên trong kinh này chúng ta dùng cái sân hận để mà diệt tắt sân hận thì không bao giờ có. Dùng cái không sân hận để diệt tắt cái sân hận thì phải có, mới đạt được kết quả. Mà ở đây nữa là muốn có không sân hận thì phải có chánh niệm. Chánh niệm vô cùng quan trọng. Thưa quý vị, bây giờ mình còn chú ý ở thở không sân hận. Bây giờ mình đang gọi chuyện gì đó, ai đó còn chú ý ở thở thì lúc đó mình không có sân hận, mình mới diệt được cái tâm sân hận đó. Còn nếu mình không chú ý ở thở, không chú ý vào cái chân thì tự nhiên sân hận nó nổi lên này. Cái sự bực tức của mình nó nổi lên để mà dẹp, nó tính dẹp cái sự bực tức khác, nhưng mà không được. Nên thưa quý vị, nếu ai đấy quán báo thù, quan văn tương báo thiên thú hành sau, nếu mà lấy ai mà lấy cái quán báo thù, lấy cái sân hận để mà diệt được sân hận thì không chỉ là không diệt được, mà nó còn bao cái báo thù kèm năm kèm kiếp. Cho nên thưa quý vị cẩn thận, bởi vì nếu sân hận ai nói là kiếp sau mình sẽ gặp lại họ, mình chắc chắn rằng cái người đó họ không ủng hộ mình, mà chống đối mình, và mình phải gặp lại cái người đó trong tình trạng là sân hận, quan trái. Mình chỉ cần một lần cái gì quan trái sân hận với ai đó, cũng giống như trồng một cái cây xoài, thì thưa quý vị, nó trổ nhiều trái xoài. Một lần chỉ sân hận ai đó thì nhiều lần một kiếp thanh nên gặp sân hận. Bằng cái kinh khủng lắm. Chúng giải quyết cái sân hận này, cái này cái sao thì phải dùng cái chánh niệm. Chánh niệm trong một tập ở đây thiền viện mà, thiền viện cũng sớm cái chủ là thiền viện. Thiền viện là người tu thiền, mà tu thiền với Vipassana, tu thiền với định xứ, tu thiền với sách vở. Lát nữa chúng tôi đi khai mạc khóa thiền
Vipassana cuối tuần 3 ngày các Phật tử trẻ tại thiền đường Vipassana gần thiền đường Tốc Độ hơn 160 người ở đây 2 đêm 3 ngày, 6 thứ 7 chủ nhật, 2 đêm chủ nhật thứ 6 thứ 7. Thì thưa quý vị, mình ở đây có cái duyên đừng đỡ đi ngày nào cũng đó. Người ta lâu lâu mới tới một lần, một tháng thì có ngày có một lần, nửa tháng thì nó sẽ ra, nửa tháng thì nó sẽ đi. Cái có không khác nữa. Mình ở đây cả ngày đêm mà mình không trách nhiệm thì chắc chắn là mang ra cái chủ xâm phạm nó khởi lên. Cho những chìa khóa để mà dập tắt sân hận đó là chánh niệm. Mà khi mình chánh niệm thì mình thấy cái đối tượng gây cho mình cái sân hận đó, mình thấy không có gì, chả không gì, chả quan trọng gì. Cho nên là chị sẽ xem trang như vậy. Nếu có người gây cho mình phiền não, đừng nhìn người gây cho mình phiền não mà phải nhìn cái tâm phiền não của mình. Như vậy chánh niệm đây là chánh niệm tâm phiền não, chánh niệm đây hơi thở, rồi chánh niệm cái tâm phiền não thì mình hết phiền não. Mà khi mình hết phiền não, trong lúc mình chánh niệm như vậy đó, cái tâm phiền não thì phiền não nó mất. Và khi phiền não nó mất, chánh niệm nó xuất hiện. Và chánh niệm xuất hiện, tâm từ xuất hiện. Mà tâm từ xuất hiện thì phải thương cái người đó, thương cái người mà mình đang phiền não, thương cái đó. Cái vị nào mà đến gặp chúng tôi nói là mà hiểu ra, con giận cái người đó mà chửi mất con, bây giờ con dùng cái pháp tu này, con nhìn tâm của con quá mẹ con bị quá, thì tôi rất là mừng, rất là vui. Còn nếu vị nào mà người ta nói là sẽ trả ơn người sửa con này, sẽ trả ơn giải quyết nhiều chuyện con không, là không được, thì có tôi buồn lắm. Cái người này không tu, không có tu hành cái này. Gây phiền não với nhau, rồi cuối cùng bảo sẽ trả phải đây biết. Mà nếu cái người có tính trách nhiệm thì cái người chỉ tấn công mình tâm sân tâm phiền não thì mình nhìn cái tâm của mình, nhìn cái tâm của họ, không nhìn họ, nhìn tâm của họ. Tâm sân nổi lên, tâm sân diệt đi, tâm sân của mình nổi lên, tâm sân của mình diệt đi, gọi là quán tâm trên nội tâm, quán tâm trên ngoại tâm. Ajanta Chitte Chittang Pasiyati, quán tâm trên nội tâm. Thứ tha Chitte Chittang Pasiyati, quán tâm trên ngoại tâm. Mình không quán được cái đó, không tu được cái đó, để mình thiết lập trách nhiệm mà mình đi yêu cầu sự trả phải cái này, còn không thì thôi chỗ này chỗ kia. Thì thưa quý vị, cái tu hành của mình không có, tôi sống không. Còn cái người nào đó quan điểm quá, ở sau cái bà đó chửi con nhìn cái tâm sân của con nhìn cái tâm sân của bà đó, con có trách nhiệm, con có trí tuệ, con thấy được sân gì, con thấy được tâm sân của con sân cái gì, con thấy tâm sân của bà đó sân gì, quan điểm quá, con phải cảm ơn cái bà đó. Nhờ cái bà đó mà con có tâm sân, mà nhờ cái tâm sân con nhìn tâm sân, mà cứ nhìn tâm sân thì con thấy tâm sân gì. Cái tâm sân rất quan trọng. Trong chùa đừng như làm sao có phiền não gì. Chùa nhiều người phiền não gì, chùa ít người ít phiền não, chùa không có người không có phiền não.
người chút ngang người không có phiền não như là, nhưng quan trọng là không phải gì nào, mà quan trọng là nhìn được trong sân, nhìn được cái phiền não, cái gì nó có tay nghề, rồi nó có tu không vô đây là cái dưỡng già, dưỡng lão, dưỡng bệnh, kiếm ăn gì đâu, thì sân si phiền não lên rồi bảo xin trả gì, mình tự giải quyết trong sân mình, xin trả sao giải quyết được, làm sao mình nổi lên, mình dùng cách gì để mình đi tâm sân này, mình đang ghét người đó, mình dùng cái cách nào để mình thấy thương người đó, dùng cái lời dạy của Phật như thế nào, áp dụng ra sao, thực hành như thế nào để mình có thể gọi là thương người đó, thương người đó, thì mình mới cao cơ, cao tay, cao cái ấm, cao lượng, cao cả, còn không thì không thua rồi. Mục đích là gì? Chúng tôi để mình thấy Pháp, nhưng thấy người, thấy Pháp là sao gì, chứ không có thấy người. Nhớ người, thấy Pháp. Ai sống 100 năm không thấy Pháp bất tử, không bằng sống một ngày thấy rõ Pháp bất tử. Chánh niệm là bất tử. Con đường phóng dật quy nan, con đường chánh niệm dứt khoát đời đời. Vô luôn là kẻ chết rồi, Pháp mà bất tử đợi người cần kiếm. Cái gì nó Pháp tử? Chúng ta thấy được Pháp bất tử. Mà muốn thấy Pháp tử là chánh niệm. Đó. Tại kinh rất là ngắn, có 4 câu, ngắn gọn. Nhưng để ứng dụng, để tu, để thực hành, không phải chỉ vậy. Mà đường đi khó, không có vì năm sông cách núi, mà có vì lòng người ngại núi hay sao? Ngại thì cũng không được, mà mình cố gắng tinh tấn thì mình vượt qua, để mình kiểm soát được tâm tâm thì nào. Nếu người nào tại chúng này người ta cũng được nhờ thì cả một qua ở đây nhiều tiền não, nhìn tiền não, tâm nó bình an, an lạc, hạnh phúc đó, đó là thành công. Mọi người là chạy lên nó sẽ trả lên, chạy đi biết trong vụ này, hỏi sao nó bài đọc tử không, bài đọc mắt không, bài đọc nó nằm cái vậy không, bài đọc ghét cắt trước tóc con, thì cả phải làm cho ra lẽ, làm cho đúng mức, và thậm chí sẽ không dùng sức xử lý. Ví dụ cái sân hận đó là sao dập tắt sân hận. Ví dụ tâm từ, mình chánh niệm để dập tắt sân hận. Ví dụ như người ta luyện rác vào trên công mình, cái người chánh niệm là sao? Hay thấy cái gì? Cái định sao? Cái gì thấy? Còn mắt hay. Rồi sao nữa? Rồi đi cái định đó. Rồi lượm. Đúng không? Bỏ thùng rác. Cảm ơn. Nhờ cái người đó mà mình có cơ hội được phước. Lượm rác. Mình phục vụ chúng sinh là cúng dường chư Phật. Phục vụ chúng sinh là cúng dường chư Phật. Vì nó hỏi gì con mèo nó tè cái tóc mình làm gì, đúng không? Nó tiêu hóa cái tóc mình, giờ mình làm gì? Mình đi đánh con mèo hay đi hót cái tóc đó,
tôi hỏi nó đừng cớ thì đừng hỏi, đúng không? Hả? Như con mèo tè ra đó, bây giờ mà đi hốt đốc phân đó hay là đi đánh con mèo thì nó lợi đi, thấy chưa? Hay thế. Hôm nay thì cái ý này là gì thế? Nhiều tỉnh rồi đó, tỉnh đi, người ta định điện ác cái tóc mình đi hướng hay là đi chửi người khác. Con mèo con chó nó tè nó, mình cũng thương nó, mình không gì nó. Và con người nữa điện ác cái tóc mình chửi thường phát gì đâu, rồi chửi qua chửi lại rồi quan trái với nhau, rồi cuối cùng cảm lên cảm suy cả để đi. Mà suy cả trong công đường nghiệp cũng biết gì, còn cái lo tu cho hành cho bản thân thì cũng bị mình vô hồn, đúng không? Gì biết suy được gì, đúng không? Nên hai có một ai mà giận hờn với nhau mà quan trái cho mình nó suy cả chửi mắt như vậy, chửi đe con chửi tào hồn chửi, đúng không? Đúng rồi, không bao nhiêu năm rồi mình biết cách tu đi. Vì não đâu thì gì đó, đúng không? Vì não đâu thì cái gì đó, mình tự nhiên trả gì của mình không? Vì não của mình thôi, chứ không vì não mình xin trả đâu, mà bác xin trả cái gì? Hiểu tôi nói gì vậy? Hiểu không? Vì não xin trả cái gì? Vì não của mình nên nó xin trả gì thì sao? Đúng không? Không công bằng. Hôm nay chúng tôi đòi bị trả là sự công bằng. Vì não của người nào nó tự nhiên bằng cách này sân hận khởi lên, dùng cái tâm từ bi, dùng cái tâm không sân hận để diệt trừ sân hận. Không tu gì không tu, đời này không thể có từ bi gì không tu hay là không hận gì không tu, là định lực kèm tu. Đó là quy lực, đó là quy lực. Từ xưa đến nay nó là quy lực. Nên chúng tôi thường nói là ai là quan trái mình, ai tự mất mình, mua quà tặng cho họ, mua sữa chua tặng cho họ. Sữa chua là cái chai mà nước đẻ mà mắc độc, đúng không? Sữa lon thì nó mắc chứ, sữa chai thì không mắc. Sữa chai thì nhỏ không có ngắn này. Đây, nó có sẵn này. Chai này có nhiêu đâu, đúng không? Còn cái lon bự thì nó 300-400 ngàn, còn cái chai này thì mấy chục ngàn. Mấy 45 ngàn này, đó cũng được, 45 ngàn nhìn bữa cơm để mà mua cái an bình an. Nhớ hôm nay xin tranh đấu một câu, bỏ tiền ra để mua cái phiền não. Nếu tôi nói gì vậy? Bỏ tiền ra để mua cái sự bình an, bỏ tiền ra cái sự bình an. Đừng có giữ tiền mà mất cái sự bình an. Bà nó có cảm tình với mình, đúng không? Thì khi bác ấy chỉ với mình rồi có cái quà cáp thì tặng cho bà, có tỉnh tại có hết tặng cho bà, tặng 50 ngàn, có còn giận mình tặng 500 ngàn không có giận. Mà vì bố thí này thì mới bố thí ta là bằng được, mới bố thí bằng tâm chính bỏ được. Mình có 500 ngàn mình cho cái gì đại đấy, mình có 500 ngàn, mình có 50 ngàn thì nó có 1/10 thôi. Mà mình có 500 ngàn mình dám chính bỏ 500 ngàn mình cho, là cái sự bố thí này là sự bố thí vĩ đại. Cho nên hồi xưa ông nhà nghèo có cái áo tròn thôi,
vợ chồng có quần áo đi ra ngoài thì á cái Phật thuyết pháp nghe phát tâm quan điểm cởi áo chồng cho luôn không còn cái áo nữa quả báo thì không cái gì đó. Cho nên thưa quý vị, tu nghề tu rất công tu để mà bình an, tu là khổ phúc mà tu sai thì có hạnh phúc mình mới đúng, còn tu sao mà đau khổ là tu sao mà mình phiền não là đúng. Hồi nãy chúng ta thì cái pháp đầu tiên và chúng tôi thiết lại đọc lớn lên mắc kỳ đồ mặc kệ nó kê cha nô kệ cha nó kê cô nô kệ bố nó kê kê nô kê nô là gì? Nó khỏe. Nếu quý vị phải đọc nghe bài pháp của ngài thì sẽ là cha thấm gì thấm người ở đó tôi làm thiền đọc hay là cái này thấm ghê đúng ý của mình đúng ý được. Còn giờ đến đây mà nó mua từng chút từng lời từng câu không thì nó thua rồi đắng rồi bỏ thì mất cây đôi kệ nó chửi mình á mất cây đồ nó nói cái nhẹ mình mất cây đồ nó mẹ. Còn bây giờ mà nếu mà mình không thua là thất bại thì người phát hiện này nếu ai lấy quán báo thù quan lương báo thiên cung hành thầu từ trong định lực nghiệp cầu lấy ơn báo quán hoàn cầu sự thường còn chúc mừng quý vị nam mô Quan Lý mãn cho thành độ lý mãn cho